9 giờ 42 phút sáng, thời tiết 42 độ C. Tôi nhận được tin nhắn từ sếp, Thẩm Thất Thất. Sao cô vẫn chưa đến làm? Đi muộn 10 phút sẽ trừ nửa ngày lương của cô. Tôi nhìn tin nhắn và mỉm cười. Mấy người vẫn chưa biết à? Chỉ 12 giờ nữa thôi, ngày tận thế sẽ đến. Trên xe buýt sáng hôm đó, tiếng chuông điện thoại làm tôi giật mình tỉnh giấc. Tôi ngạc nhiên nhìn mọi thứ xung quanh. Rõ ràng là lần trước, tôi đã chết vì mất nước trong cái nóng như thiếu đốt. Sao giờ lại xuất hiện trên xe buýt? Nhưng khi sếp gửi tin nhắn thứ hai, tôi mới nhận ra mình đã trọng sinh. Trọng sinh đúng 12 giờ trước khi ngày tận thế đến. Tim tôi đập dữ dội, tôi ép mình phải bình tĩnh lại, sắp xếp lại suy nghĩ. Sau đó tôi xuống xe buýt ở trạm gần nhất, rồi lập tức về nhà. Tôi lái chiếc xe cũ của mình đến công ty. Đáng lẽ tôi có thể đi xe buýt đến công ty, nhưng tôi có kế hoạch của riêng mình. Tôi phải tranh thủ mọi thời gian. Kiếp trước, sau khi ngày tận thế đến, tôi đã lẻn vào văn phòng trống của họ để thử vận may. Quả nhiên ở tầng dưới, tôi đã tìm thấy một nhà kho lạnh đã được cải tạo. Chỉ tiếc là lúc đó tôi đã đánh giá thấp lòng người. Tôi trơ mắt nhìn họ chiếm lấy nhà kho mà tôi tìm thấy, rồi bị họ vứt ra ngoài và chết khô vì mất nước. Vì ông trời đã cho tôi sống lại một kiếp, tôi nhất định phải chiếm lấy nơi trú ẩn này trước. Sau khi vào khu công nghiệp, tôi định đi thẳng đến ban quản lý tòa nhà, nhưng trên đường lại gặp vài đồng nghiệp cũng đang vội vã. Họ chào tôi. Để tránh rắc rối phát sinh, tôi đành đi cùng họ đến công ty trước. Đến công ty, điều hòa trung tâm lại hỏng. Văn phòng nóng như lò hơi, mọi người đều lấy tài liệu ra quạt. Đồng nghiệp Tống Chiết ở bên cạnh than vãn. Trước đây trời mưa liên tục 2 tháng, tạnh giáo được 2 ngày thì nhiệt độ vọt lên 42 độ C. Thế giới sắp diệt vong rồi sao? Vài người gật đầu hưởng ứng. Nhưng cũng có người phản bác anh ta, thế giới diệt vong ư? Anh có phải đọc tiểu thuyết nhiều quá rồi không? Chỉ nghe nói đến tận thế cực hàn, làm gì có tận thế cực nóng. Vỏ dây điện phải hơn 100 độ C mới tan chảy. Các chống cháy phải trên 200 độ C. Chưa kể đến sợi đồng bên trong. Bây giờ mới có mấy độ chứ? Chỉ cần có điện thì vẫn cứ bật điều hòa mà thổi gió thôi. Tôi nói anh có thời gian thì bớt đọc tiểu thuyết đi, đọc sách nhiều vào. Mọi người nghe xong đều cười phá lên, trừ tôi ra. Bởi vì tôi biết những gì vừa nói chỉ là trạng thái lý tưởng. 12 giờ sau mọi người sẽ kinh ngạc nhận ra, mặt trời vẫn chưa lặn. Nhiệt độ cũng sẽ liên tục tăng lên hơn 60 độ C. Khoảng trống điện năng nhanh chóng mở rộng, thiết bị điện sau khi vận hành quá tải sẽ sớm đối mặt với sự sụp đổ. Mà điều họ không ngờ nhất là, dù khí hậu và nhiệt độ vẫn trong giới hạn có thể chịu đựng được, nhưng sau khi bị mặt trời thiêu đốt liên tục, mặt đất đã sớm vượt qua mức nhiệt độ cao trên 150 độ C. Điều này có nghĩa là phần lớn lốp xe sẽ tan chảy tại chỗ. Giao thông tê liệt, nguồn cung vật tư lập tức sụp đổ. Mọi biện pháp bảo vệ khi ở ngoài trời gần như hoàn toàn vô hiệu. Thời gian hoạt động ngoài trời vượt quá nửa tiếng sẽ trực tiếp dẫn đến cái chết do mất nước. Việc tái thiết lập hệ thống hậu cần chịu nhiệt độ cao và công tác cứu hộ dọn dẹp đô thị sẽ mất bao lâu? Tôi không biết, dù sao thì phần lớn mọi người cũng sẽ không sống sót. Để thấy khoảnh khắc được cứu, dòng suy nghĩ của tôi bị cắt ngang bởi vài tiếng ho của sếp Phương Vĩ Hoa. Đột ngột dừng lại, anh ta bấm giờ và đi một vòng quanh khu văn phòng. Sắc mặt của sếp rất khó coi. Thấy vậy tôi định đứng dậy chính thức nộp đơn xin nghỉ việc cho sếp, thì anh ta nói một câu, đến ban quản lý hỏi xem tại sao điều hòa không mát. Tôi nghĩ bụng cũng được, vừa hay tiện để tôi đi tìm lão Trương. Thế là tôi tạm thời hoãn lại chuyện từ chức, xách 2 chai nước suối thẳng tiến đến văn phòng ban quản lý. Trước văn phòng ban quản lý, một đám người vừa chửi bới âm ý đi ra. Ban quản lý lão Trương nhìn thấy tôi thì cười khổ. Điều hòa chúng tôi đã bật từ sớm rồi, chỉ là nhiệt độ bên ngoài thật sự quá cao thôi. Tôi ngắt lời than thở của anh ta, đưa cho anh ta một chai nước. Chuyện này tôi biết rồi, tôi đến tìm anh là vì còn có một chuyện cấp bách hơn, muốn nhờ anh giúp. Lão Trương có chút ngạc nhiên, hỏi tôi làm sao? Anh nói xem ở góc khu công nghiệp của chúng ta không phải có một tòa nhà của công ty chuỗi cung ứng lạnh trước đây sao? Nó còn trống không? Ông Trương đáp lại hiện tại thì nó trống, nhưng mà họ vẫn còn một số đồ đạc ở bên trong. Họ nói nếu có người thuê rồi thì sẽ dọn đi. Vậy cậu có hứng thú không? Tôi mừng rỡ trong lòng, vội vàng nói có một người bạn muốn thuê để làm kho siêu thị. Nhờ ông Trương dẫn tôi đi xem trước. Ông Trương lập tức đồng ý. Tôi cùng ông ấy dưới cái nắng như đổ lửa đi đến căn nhà nhỏ biệt lập. Kiếp trước khá vội vàng, không xem kỹ cấu trúc bên trong. Bây giờ thì tôi đã hiểu rõ, căn nhà nhỏ có 2 tầng, tầng trên là khu vực văn phòng, tầng dưới là một không gian mở lớn, diện tích một tầng hơn 200 m². Tầng dưới là một không gian mở lớn, diện tích một tầng hơn 200 m². Ở tầng dưới họ đã thông với nhà kho dưới tầng hầm. Nhà kho dưới tầng hầm, chúng tôi vừa bước vào đã cảm thấy một luồng khí lạnh. Bên ngoài mặc dù có hơn 40 độ, mà ở đây cũng chỉ khoảng 10 mấy độ. Tôi sờ thử mặt tường, quả nhiên trước đó đã làm thêm một lớp cách nhiệt giữ ấm, quá hoàn hảo rồi. Trong tầng hầm còn có một phòng nhỏ, nhiệt độ dường như còn thấp hơn. Bên trong còn có 5-6 cái tủ đông lớn. Bên ngoài nhà kho thông với tầng hầm là một cánh cửa sắt dày lớn, không dùng một chút thủ đoạn nào thì người ngoài căn bản không thể mở được. Đây thật sự là quá lý tưởng rồi. Tôi gật đầu với ông Trương nói rằng nơi này không tồi, bạn của tôi chắc hẳn sẽ hài lòng. Ngay lập tức tôi liền mượn cớ gọi một cuộc điện thoại thương lượng rồi thuê nơi này. Trước đó khi ở công ty, tôi đã kiểm tra toàn bộ tiền tiết kiệm của mình, tất cả các thẻ và vay online đều đã rút sạch một lượt. Bây giờ trong tay có hơn 50 vạn tiền vốn. Kiếp trước khi tôi nhớ ra cái nhà kho đó, đã vào phòng ngủ. Thật ra nếu thật sự đi vào mặc dù sẽ không trực tiếp bị chết nóng, nhưng nếu chuẩn bị không đủ em rằng cũng không sống được bao lâu. Vì vậy lần này, 12 tiếng còn lại chính là đường sinh mệnh của tôi. Tôi phải cố gắng chuẩn bị thật đầy đủ, thời gian quá gấp, không thể tìm đội trang trí để gia cố lại cửa ra vào và cửa sổ một lượt. Nhưng mà tôi đã nghĩ rồi, chỉ cần tìm người dùng thanh thép hàn chết tất cả các cửa sổ, rồi dùng ván gỗ bịt kín lại là có thể ngăn chặn tình huống như kiếp trước của tôi. Nói là làm, tôi tìm 2 người bịt kín tất cả cửa sổ của căn nhà nhỏ lại. Trong khi những người này đang làm việc, tôi quyết định đến công ty làm thủ tục nghỉ việc. Tôi vốn dĩ muốn trực tiếp đi mua vật tư, nhưng tôi sợ biến mất một cách khó hiểu sẽ gây ra sự nghi ngờ của người khác. Lúc 9 giờ rưỡi sáng, còn 11 tiếng rưỡi nữa là đến ngày tận thế. Tôi vừa đến công ty, ông chủ liền từ văn phòng xông ra, Thẩm Thất Thất.
Bảo cậu đi chạy việc cho ban quản lý, cậu đi đâu rồi? Lâu như vậy cũng không quay về. Điều hòa cũng chưa sửa xong. Tất cả mọi người đều hả hê lé nhìn tôi, khiến tôi nhớ lại kiếp trước. Tôi tìm được nơi trú ẩn nhưng lại bị ông chủ đuổi ra ngoài. Lúc đó họ cũng lạnh lùng đứng nhìn như vậy. Giận dữ dâng trào trong lòng, tôi không khỏi nắm chặt tay. Nhưng lúc này không phải lúc tính sổ với đám người này. Bọn họ sẽ tự có trời trừng phạt. Tôi không có thời gian lãng phí thời gian của mình. Nhân cơ hội ông chủ đến hỏi tôi liền cãi nhau với ông ta. Điều hòa đâu phải vấn đề của tôi. Ông gào lên với tôi có ích gì? Ông biết nóng tôi không biết nóng sao? Tôi giữa trời nóng bước chạy lên chạy xuống giúp các ông đi xem điều hòa. Ông còn nói tôi. Quả nhiên ông chủ sững sờ một chút, sau đó nổi giận hơn bảo tôi cút đi. Đây chính là điều tôi cầu còn không được. Tôi vội vàng dọn dẹp một vài thứ đơn giản, lập tức quay người rời khỏi công ty. Khi ra ngoài tôi lại gặp Tống Chiết. Vẻ mặt của anh ta có chút kỳ lạ, đột nhiên nói với tôi một câu, Thẩm Thất Thất, trước đó tôi thấy cậu với ông Trương bên ban quản lý đã đến công ty mì lạnh trước kia, cậu đến đó làm gì? Tôi lập tức cảnh giác. Tống Chiết trước đây mặc dù không còn đuổi tôi ra ngoài nữa trong số những người đó, nhưng tôi không dám tùy tiện tin tưởng người khác nữa. Thế là tôi tùy tiện nói một cái cớ rồi vội vàng rời đi. Còn 11 tiếng nữa, tôi còn phải nhanh chóng mua sắm vật tư, gạo 100 bao, nước đóng thùng 20 lít 500 thùng. Đây là vật tư sinh hoạt cơ bản nhất. Tôi đã tính rồi, một người một ngày ăn 1 cân gạo. Số gạo này đủ cho tôi ăn 10 mấy năm, mà ngay cả khi một ngày dùng hết một thùng nước tinh khiết, tôi cũng có thể trụ được hơn 1 năm. Mặc dù tôi chỉ biết sẽ bị mất điện, không biết có bị mất nước không, nhưng tôi đã suy luận đơn giản một chút. Cho dù hệ thống cấp nước không bị hư hại, thì với nhiệt độ cao liên tục nguồn nước sẽ nhanh chóng cạn kiệt. Tiếp theo là các loại thịt và rau củ. Chưa quá nhiều những thứ này không có ý nghĩa gì, bởi vì một khi nguồn điện ngừng cấp, tủ đông chỉ có thể dựa vào nhiệt độ tự nhiên để duy trì, nhiều nhất không quá 2 tháng. Tất cả thức ăn này sẽ bị thối rữa và hư hỏng. Vì vậy tôi đã ước tính mua sắm đủ để lấp đầy gần hết các tủ đông trong kho là được rồi. Ngược lại các loại gia vị, thực phẩm tiện lợi như dưa muối Saka và các món ăn kèm, tôi đã mua đến mấy chục thùng. Nhưng thứ này đều có thể bảo quản ở nhiệt độ phòng rất lâu, để trong kho 1-2 năm cũng không bị hư. Chúng chính là vốn liếng để tôi sống sót. Tôi không biết nhiệt độ cao sẽ kéo dài bao lâu, nhưng dù cuối cùng chỉ có dưa muối ăn với cơm, ít nhất tôi cũng có thể sống sót. Để không gây nghi ngờ, tôi đã mua những thứ này từ 3-4 siêu thị lớn khác nhau. Ngoài ra tôi còn tìm 5 trạm cấp nước để giao nước vào các thời điểm khác nhau. Mỗi siêu thị và trạm nước chỉ cần một chiếc xe bán tải nhỏ là được. Vận chuyển như vậy vào khu dân cư cũng sẽ không gây chú ý. Sau đó là các vật dụng sinh hoạt. Ngoài 10 chiếc đèn khẩn cấp và khoảng 100 cục sạc dự phòng, tôi không mua bất kỳ thiết bị điện nào khác. Vì sau khi mất điện tất cả đồ điện đều trở thành vật trang trí. Tôi còn chuẩn bị rất nhiều vitamin và thuốc men. Khi ẩn náu bên trong điều sợ nhất là bị ốm. Vì vậy phải đảm bảo dinh dưỡng. Cuối cùng tôi lại mua một số vật phẩm tự vệ. Tôi cất tất cả chúng vào ba lô của mình. Sau khi hoàn thành tất cả công tác chuẩn bị này, đã là 2 giờ chiều. Lúc đó mặt trời đang gay gắt, nhiệt độ cũng tăng vọt lên 58 độ C, nhưng số người trong các siêu thị tôi đi qua lại không hề giảm. Hầu hết mọi người để tránh nóng ở nhà cũng bắt đầu mua sắm vật tư siêu thị. Tình hình bỗng trở nên căng thẳng, may mà tôi đã mua sớm. Trong khoảng thời gian trống này, tôi chuẩn bị về nhà một chuyến để thu dọn quần áo và hành lý. Suốt dọc đường đi, ánh nắng chói chang làm da mặt tôi khô và đỏ ửng, các mạch máu đỏ li ti cũng nổi lên. Sau khi hoàn thành những việc này, tâm trạng của tôi cũng tốt hơn. Tôi dứt khoát thu dọn hành lý và ra ngoài. Mọi việc đều thuận lợi. Thời gian còn lại đủ để tôi thực hiện những công tác chuẩn bị cuối cùng. Đến khu dân cư nhỏ, tôi nhanh chóng bước về phía tòa nhà nhỏ. Lúc này đột nhiên có một người trong lối đi gọi tôi lại. Thẩm Thất Thất. Tôi suýt chút nữa quay đầu lại thì phát hiện có một người đang đứng cách đó không xa. Hóa ra lại là Tống Chiết. Trời nóng thế này sao anh lại ở đây? Khi hỏi anh ta tôi có chút chột dạ. Đợi em. Một câu nói của anh ta lập tức khiến tim tôi đập nhanh hơn. Đợi em làm gì? Anh ta nhìn chằm chằm vào tôi và nói, anh biết tận thế sắp đến rồi. Em cũng đang chuẩn bị đúng không? Tôi nhìn anh ta nhất thời nghẹn lời. Đầu óc tôi quay cuồng hàng trăm ngàn lượt. Tôi chợt nhận ra, chẳng lẽ anh cũng vậy? Tống Chiết gật đầu. Vẻ mặt anh ta đau khổ. Sau đó anh ta kể cho tôi nghe về tình hình của mình ở kiếp trước. Kiếp trước khi phát hiện nhiệt độ có gì đó không ổn, anh ta đã theo ông chủ và vài người trong công ty đi tìm nơi ẩn náu. Khi đi ngang qua tiệm tạp hóa nhỏ trong khu dân cư, ông chủ ra hiệu cho mọi người vào. Nhưng hàng hóa bên trong rõ ràng đã không còn nhiều. Lúc đó chủ tiệm tạp hóa cũng nhận ra điều bất thường, chuẩn bị đóng cửa nói rằng sẽ không bán nữa. Còn rất nhiều người vây quanh tiệm tạp hóa, không biết ai đã cầm đầu đập vỡ kính của tiệm tạp hóa. Sau đó là cướp bóc điên cuồng. Tống Chiết ngây thơ, còn cố gắng ngăn cản hành động điên cuồng của mọi người, nhưng anh ta nhanh chóng bị những người mắt đỏ ngầu vì cướp bóc đánh gục xuống đất. Trong ký ức của anh ta tôi nhớ lại những gì mình đã trải qua. Cuối cùng chúng tôi im lặng rất lâu mới trở lại. Thực tại, anh ta nói muốn gia nhập cùng tôi, tim tôi đập thịt một cái. Tôi vô thức chạm vào vũ khí trong túi quần. Mặc dù anh ta không phải người xấu và cũng biết chuyện về tận thế, nhưng trong tận thế điều cấm kỵ nhất là làm thành mẫu. Tôi không biết anh ta có lặp lại sai lầm cũ hay không. Anh ta thấy tôi không nói gì, tưởng tôi lo lắng anh ta chiếm dụng tài nguyên của tôi. Thẩm Thất Thất, em yên tâm, anh đã tích trữ một ít lương khô và nước từ tiệm tạp hóa, đủ cho anh cầm cự một thời gian. Anh chỉ muốn có một nơi an toàn. Sao anh biết em có kiếp trước? Anh nói đi tìm chỗ. Hôm nay tôi thấy anh và lão Trương đến đó, là biết anh đã tìm được rồi. Tôi hít một hơi thật sâu, trong lòng vẫn còn do dự. Tôi còn chuẩn bị một số thứ. Chúng ta có thể dùng đến đấy. Là gì vậy? Tống Chiết nói anh ta đã kiếm được một máy phát điện đi sân và vài thùng dầu đi sân. Tôi cười khổ một tiếng, nói rằng mình không hề chuẩn bị bất kỳ thiết bị điện nào và trong nhiệt độ cao thậm chí không dám sử dụng thiết bị điện. Nhưng vẻ mặt anh ta đột nhiên trở nên nghiêm túc. Chuẩn bị những thứ này là để nơi trú ẩn của chúng ta được giám sát xung quanh. Anh ta chỉ vào tòa nhà nhỏ tôi đã thuê. Tôi biết anh đã bịt kín cửa ra vào và cửa sổ rồi, nhưng như vậy chúng ta cũng không thể quan sát bên ngoài. Trong tận thế không biết con người sẽ làm gì.
Cho nên tôi định lắp camera ở những góc khuất bên ngoài. Như vậy mới có thể phòng ngừa trước. Tôi làm ít mà. Nhưng thứ này tôi có thể tự làm được. Trong lòng tôi chợt động. Những việc này của thật trước đây tôi chưa từng nghĩ tới. Xem ra có Tống Chiết gia nhập cũng không phải là chuyện xấu. Chỉ là tôi còn một câu cuối cùng muốn hỏi anh ta. Nếu trong thời kỳ tận thế, phát hiện có người khác có hành động gì bên ngoài tòa nhà nhỏ, anh định làm gì? Bảo vệ tốt bản thân chúng ta, không được để bất kỳ ai vào. Trong mắt anh ta không còn ánh sáng do dự nào nữa. Mặc dù nói ra rất tàn nhẫn, nhưng đây chính là nguyên tắc sinh tồn của chúng ta trong tận thế. Tôi yên tâm rồi. Vỗ vai anh ta, vậy nhanh chóng hành động thôi. Thời gian không còn nhiều. 5 giờ chiều, chỉ còn 4 tiếng nữa là đến tận thế. Công nhân đã bịt kín tất cả cửa sổ. Tôi và Tống Chiết lại cùng nhau chuyển vật tư của anh ta cùng một lúc xuống kho dưới lòng đất. Chúng tôi đóng cửa lớn và cũng đóng ván gỗ ở mặt trong cánh cửa. Tống Chiết đã lắp 8 camera bên ngoài tòa nhà nhỏ và cũng lắp camera ở các cửa ra vào tầng hầm. Sau đó chúng tôi lại di chuyển 2 cái ghế sofa đơn giản mà công ty đã để lại trước đó làm giường của chúng tôi. Mặc dù mồ hôi đầm đìa, nhưng nhiệt độ phòng 10 mấy độ C khiến chúng tôi nhanh chóng cảm thấy dễ chịu. Tống Chiết thấy tôi đã tích trữ nhiều vật tư như vậy, đến mức không ngậm được miệng lại trong một thời gian dài. Cuối cùng anh ta hơi ngượng ngùng nói thầm thất thớt: "Nếu đồ của tôi ăn hết rồi, có thể hỏi mua một ít của anh không?" Đây là câu nói buồn cười nhất tôi từng nghe hôm nay. Mua à? Anh trả nổi giá sao? Tôi nằm dài trên ghế sofa, cười nói, sau này, chúng ta là những con châu chấu trên cùng một sợi dây rồi. Chúng ta nhất định phải sống sót cho đến ngày chúng ta ra ngoài. Tống Chiết cười ngây ngô, sau đó nhanh chóng gật đầu kiên định. Trong lúc chúng tôi đang thư giãn, một tin nhắn bật lên trên điện thoại. Thông báo khẩn cấp, do thời tiết nắng nóng, nhiệt độ mặt đường quá cao, đã xảy ra nhiều vụ nổ lốp xe. Nhiều tuyến đường trong thành phố bị tắc nghẽn nghiêm trọng. Xin người dân cố gắng hạn chế ra ngoài, để tránh xảy ra tai nạn. Tôi bật dậy đột ngột, nhìn đồng hồ mới hơn 6 giờ tối. Xem ra lần tận thế này đã đến sớm hơn dự kiến. 9 giờ tối, 3 tiếng sau khi tận thế bắt đầu, mặt trời gay gắt vẫn treo lơ lửng trên không trung. Mọi người đã hoàn toàn nhận ra điều bất thường. Xe cộ nổ lốp khi đang lưu thông, số vụ nổ lốp xe không đếm xuể, giao thông bắt đầu tê liệt. Trong bản tin liên tục phát sóng tình hình tai nạn ở các nơi trong thành phố và không ngừng kêu gọi người dân ngay lập tức rời khỏi xe nếu xảy ra tai nạn. Ngày hôm đó, không ít người vẫn chưa nhận ra nguy hiểm lớn lao và đã không bao giờ tỉnh lại trong quá trình chờ cứu hộ. Tống Chiết kể cho tôi một tin tức, anh ta thấy nhiều đồng nghiệp trong nhóm công ty sau khi tan làm đều quay lại công ty vì không thể rời đi. Thậm chí sếp tự lái xe ra ngoài, không lâu sau cũng bị nổ lốp. Anh ta cho tôi xem ảnh họ trong nhóm. Một nhóm người lớn trải chiếu ngủ trên sàn công ty, sếp bưng mì gói với vẻ mặt xanh lét. Tôi và Tống Chiết tranh thủ lúc còn điện, dùng bếp điện anh ta mang theo để nấu một bữa lẩu, coi như là kỷ niệm ngày đầu tiên chúng tôi được tái sinh. Buổi tối nằm trong không 10 mấy độ C, tôi lấy 2 chiếc chăn làm mền đắp. Cứ tưởng là đêm khó ngủ, nhưng chúng tôi lại ngủ rất yên giấc. Ngày hôm sau ở phòng ngủ, sau một đêm không ngủ, thành phố nhanh chóng trở nên điên loạn. Giao thông tê liệt hoàn toàn, siêu thị chật ních người. Dưới cái nóng gay gắt, các cuộc bạo loạn bắt đầu xảy ra thường xuyên và điều đáng sợ nhất là các khu vực bắt đầu cắt điện. Nguồn cung cấp điện của khu chúng tôi chỉ có 5 tiếng mỗi ngày. Phần lớn mọi người di chuyển xuống hầm để xe để tránh nóng. Ngoài việc chờ đợi họ không thể làm gì khác. Mọi người bắt đầu hoảng loạn. Có những người bị mắc kẹt trong công ty ở khu công nghiệp, cố gắng đi bộ về nhà, nhưng phần lớn sau khi thử, chưa đầy 5 phút lại chạy về. Chúng tôi thấy từ nhóm lớn của khu công nghiệp, có người chụp ảnh từ trên cao đường đi trong khu công nghiệp. Trên đường đã có người ngã xuống đất. Không có xe cứu thương, cũng không có ai cứu giúp. Không ai ngờ rằng, chỉ sau một ngày tận thế nắng nóng, tâm lý hoảng loạn đã nhanh chóng lan rộng. Ngày thứ 3 của tận thế, mặc dù nhiệt độ trong hầm để xe tạm thời vẫn có thể duy trì sự sống, nhưng vấn đề vật tư đã bắt đầu nổi cộm. Tống Chiết không biết từ đâu nghe được tin. Cửa hàng tiện lợi trong khu công nghiệp đã bị cướp phá, tức là chuyện kiếp trước của anh ấy lại tái diễn. Sự khác biệt duy nhất là anh ấy đã thoát khỏi kiếp nạn đó. Giờ đây không chỉ khu công nghiệp của chúng tôi, mà cả thành phố đều rơi vào tình trạng hỗn loạn cực độ. Các video ngắn trên điện thoại toàn là cảnh cướp bóc vật tư ở khắp nơi. Trong nhóm bắt đầu có người mua thức ăn với giá cao. Một bát mì gói được hét giá trên trời 1.000 tệ. Thật sự có người sẵn lòng bán, nhưng họ sẽ sớm hối hận. Chẳng bao lâu họ sẽ nhận ra, cái họ bán đi thực ra là mạng sống của mình. Ngày thứ 5 của tận thế điện chính thức bị cắt. Những tiện ích còn lại chỉ có thể tập trung ở bệnh viện, truyền thông và một số địa điểm đặc biệt. Chính quyền cảnh báo việc ra ngoài hiện rất nguy hiểm. Cũng chính vào lúc này, bên ngoài nhà kho đột nhiên xuất hiện một số tiếng động. Tống Chiết vội vàng kiểm tra bằng camera giám sát. Quả nhiên có người cũng nhớ đến sự tồn tại của công ty kho lạnh và chú ý đến cánh cửa đóng chặt ở đây. Vài người cầm bản vẽ không biết lấy từ đâu, đăng bản bạc trước cửa, nói rằng nơi này trước đây thông với một nhà kho. Không biết trong nhà kho có gì không. Tôi và Tống Chiết đều căng thẳng nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Vài người dùng búa tạ và xà beng liên tục đập vào cánh cửa lớn. Cánh cửa kêu ầm ầm. Tôi toát mồ hôi hột, tim đập loạn xạ theo mỗi nhịp đập của họ. May mắn thay từ camera giám sát thấy rằng họ loay hoay hơn 10 phút đã mồ hôi nhễ nhại, mà cánh cửa vẫn không bị hư hại nghiêm trọng. Tống Chiết giơ ngón cái với tôi. Anh ấy nói với tôi, cái nơi này cô chọn thật tuyệt. Tôi cười ngượng nghịu, mặc dù kết quả như mong đợi, nhưng vẫn còn sợ hãi. Và lúc này chúng tôi đột nhiên thấy có người mang một chiếc máy cắt nhỏ đến. Tin chúng tôi lập tức thắt lại. Tôi thậm chí đã lấy ra cây gậy bóng chày đã chuẩn bị trước. Nếu họ phá cửa xông vào, chúng tôi thà chết cũng phải giữ lấy cánh cửa nhỏ cuối cùng. May mắn thay có lẽ do vấn đề điện áp, họ thử vài lần đều không thành công, cuối cùng chửi bới rồi bỏ đi.
Tôi và Tống Chiết lúc đó mới thở phào nhẹ nhõm, cúi xuống thấy quần áo của chúng tôi. Trong nhiệt độ phòng 10 mấy độ C, vẫn bị mồ hôi làm ướt sũng. Ngày thứ 7 của tận thế, nguồn nước của Nhiên bị cắt. Trước đó chúng tôi thấy trong nhóm rằng, mặc dù lượng nước giảm dần mỗi ngày, nhưng nguồn cung cấp nước máy về cơ bản vẫn có thể đảm bảo sự sống cho phần lớn mọi người. Vì vậy trước đây chiến trường lớn nhất của họ là nhà vệ sinh ở các tầng. Những người sống sót tự chia thành vài phe, chiếm giữ chặt nguồn nước. Nhưng hôm nay, mọi người phát hiện vòi nước không còn một giọt nước nào. Tâm trạng tuyệt vọng và sợ hãi ngay lập tức lan truyền đến mỗi người. Con quỷ trong lòng người bị phóng đại, mọi sự lịch thiệp đều bị xé toạc. Giờ đây chỉ còn lại cách sống nguyên thủy nhất, cướp bóc vật tư, sống sót. Hầm để xe lại trở thành chiến trường. Ông Tô và xăng trong xe cũng trở thành vật tư quan trọng. Điện thoại của tôi và Tống Chiết đột nhiên hiện lên nhiều tin nhắn tràn màn hình từ nhóm lớn của khu công nghiệp. Tin nhắn chúng tôi mở ra, phát hiện đó là tin nhắn của sếp và vài đồng nghiệp trong công ty, dùng những chuyện xấu xa để đổi lấy nước uống. Trước đây tôi đã quen hắn từ lâu rồi, chuyện báo thù trong tận thế là thứ chẳng đáng nhắc đến nhất. Nhưng không ngờ hắn ta lại vẫn còn sống. Hơn nữa tôi cũng không ngờ rằng hắn lại một lần nữa phá vỡ giới hạn đạo đức mà tôi biết về hắn. Trong nhóm còn có vài tấm ảnh của các đồng nghiệp ăn mặc hở hang. Tôi căm phẫn nhìn chằm chằm vào màn hình. Lúc này tôi phát hiện Tống Chiết đang nhanh chóng ấn điện thoại. Tôi vừa định ngăn cậu ấy thì đã không kịp nữa rồi. Tống Chiết liên tục gửi vài tin nhắn vào nhóm lớn, chửi rủa sếp thậm tệ. Cậu ấy ngẩng đầu nhìn thấy vẻ mặt nghiêm túc của tôi, mới sực tỉnh. Xin lỗi vừa nãy tôi nhất thời tức giận. Tôi lắc đầu không trách cậu ấy, chỉ là tôi lo lắng cú chửi này của cậu ấy sẽ làm lộ sự tồn tại của chúng tôi. Quả nhiên sếp không hề trả lời cậu ấy trong nhóm lớn, mà lập tức nhắn tin riêng cho Tống Chiết. Cậu vẫn còn ở trong khu công nghiệp, cậu đang ở đâu? Bởi vì Tống Chiết sống trong ký túc xá của khu công nghiệp, có lẽ bọn họ đã tìm kiếm vật tư từ lâu rồi, chỉ là phát hiện cậu ấy không có ở đó. Thiếu một người bọn họ sẽ không để tâm, nhưng bây giờ Tống Chiết đột nhiên xuất hiện, thì điều đó chứng tỏ cậu ấy chắc chắn đã tìm được một nơi trú ẩn khác. Sếp thấy cậu ấy không phản ứng, lập tức gọi điện thoại đến. Tống Chiết ngượng ngùng nhìn tôi không nghe máy. Sếp liên tục gửi cho cậu ấy mấy tin nhắn, hỏi cậu ấy có chỗ trú ẩn không, có vật tư không. Nói rằng mọi người đều là người cùng công ty, là người một nhà, nếu có vật tư thì nhất định phải giúp đỡ mọi người một chút. Hắn hứa rằng đợi lần này qua đi, sẽ thăng chức tăng lương cho Tống Chiết, thậm chí một nửa cổ phần của cả công ty cũng có thể cho cậu ấy. Chúng tôi nghe giọng của sếp đều cảm thấy buồn nôn từng cơn. Cuối cùng không biết có phải là để tiết kiệm điện hay không, sếp đã im lặng. Tống Chiết xin lỗi tôi và nói sau này sẽ không bốc đồng nữa. Không sao đâu, dù sao sếp cũng không biết chúng ta đang ở đâu. Nhưng lời tôi vừa dứt, đã thấy sếp lại gửi thêm vài tin nhắn vào nhóm lớn, nói rằng trong khu công nghiệp vẫn còn những nơi trú ẩn khác có vật tư. Mọi người chia nhau ra tìm, đừng bỏ qua bất kỳ tòa nhà nào. Chúng tôi ngay lập tức cảm thấy như nuốt phải rồi vậy. Thực sự trong một ngày, liên tục chứng kiến con người ta vượt qua giới hạn đạo đức, tôi hiểu rõ ý đồ của sếp. Thực ra hắn không biết chúng tôi rốt cuộc đang ở đâu, nhưng hắn tung tin để mọi người cùng đi tìm. Nếu tìm thấy hắn có thể chia một phần. Tống Chiết có chút sợ hãi, hỏi tôi phải làm sao. Sau khi suy nghĩ, tôi cầm điện thoại của Tống Chiết gọi lại cho sếp. Điều tôi đã nói trước đây, rằng báo thù là chuyện chẳng đáng nhắc đến nhất trong tận thế. Bây giờ tôi muốn rút lại câu nói đó. Sếp lập tức nhấc máy, dùng giọng nịnh nọt và lo lắng hỏi Tống Chiết. Cậu đang ở đâu? Tôi không lên tiếng. Khi hắn hỏi đi hỏi lại mấy câu và chuẩn bị cúp máy, tôi mới nói, sếp ơi, sếp còn nhớ tôi không? Sếp sững sờ một chút, cô là Lâm Thất Thất. Cô ở cùng Tống Chiết à? Nhìn vào điện thoại của sếp, tôi cười nói, đúng vậy. Nhờ phúc của sếp, chúng tôi đã chuẩn bị sớm. Bây giờ sống rất tốt. Từ phía bên kia truyền đến giọng nói kích động của sếp, Tiểu Thất à, các em đang ở đâu? Những hiểu lầm trước đây đều là chuyện nhỏ. Bây giờ dù sao cũng là lúc sinh tử. Tôi biết ngay là em nhất định hiểu đại cục. Nghĩ đến tình nghĩa của mọi người. Các em ở đâu tôi sẽ lén lút đến đó. Đảm bảo sẽ không nói cho người khác biết. Tôi ha ha cười lớn. Cô y nói lớn với Tống Chiết. Tôi cảm thấy hơi lạnh. Anh Chiết cậu giúp tôi lấy một chiếc áo khoác nhé. À mà trưa nay ăn gì nhỉ? Vẫn là ăn lẩu sao? Từ phía sếp truyền đến tiếng nuốt nước bọt. Sếp cuối cùng cũng nổi giận, đủ loại lời thô tục bắt đầu tuôn ra, nói rằng nếu tìm thấy chúng tôi nhất định sẽ lôi chúng tôi ra phơi nắng cho đến chết. Tôi và Tống Chiết ha ha cười lớn. Chúng tôi đang ở trong khu công nghiệp đấy. Nếu ông tìm được thì cứ đến tìm đi. Nói xong tôi cúp điện thoại. Không phải là không muốn trêu chọc hắn nữa, mà là sợ điện thoại của hắn hết pin. Tống Chiết tò mò hỏi tôi tại sao lại làm như vậy. Tôi nói với cậu ấy, muốn diệt vong, ắt phải khiến nó phát điên trước. Lúc này tôi có chút may mắn vì đã kéo Tống Chiết vào nhóm. Chiếc camera mà cậu ấy lắp đặt giúp chúng tôi hiểu thêm rất nhiều về thế giới bên ngoài. Chúng tôi nhìn qua camera ở tầng hầm thấy đám đông dường như có chút náo loạn. Khoảng 10 phút sau, chúng tôi thấy qua camera bên ngoài tòa nhà nhỏ có người đang đi về phía chúng tôi. Hai người phát hiện ra sự bất thường của tòa nhà chúng tôi. Cửa sổ và cửa ra vào đều đóng chặt. Hơn nữa tất cả đều được bịt kín bằng tấm chắn sáng. Tôi thấy họ chỉ trỏ. Bước chân vốn đã siêu vẹo của họ bỗng chốc như thể được tiêm thuốc kích thích mà tăng tốc dưới cái nắng gay gắt và sau mấy ngày đói khát. Tôi cá là họ không trụ được 10 phút đâu. Quả nhiên một trong số họ nhặt một viên đá và bắt đầu đập cửa sổ của tôi, còn người kia thì vòng ra chỗ khác tìm lối vào. Một ông cửa sổ bị đập vỡ, người bên ngoài đang vui mừng khôn xiết định trèo vào, nhưng lại phát hiện bên trong còn có song sắt không gì và ván gỗ. Tôi ở phía sau màn hình, lạnh lùng nhìn sự thay đổi biểu cảm của hắn, từ hy vọng đến bất ngờ rồi đến tuyệt vọng. Thể lực của hắn đã không còn, tôi không muốn hắn tiếp tục phá hoại hệ thống phòng thủ của tôi, nên tôi thò một cây sáo dài ra khỏi cửa sổ. Chỉ cần một cú chọc nhẹ, người đó liền ngã xuống đất. Tôi thậm chí có thể nghe thấy tiếng xèo xèo trên mặt đất. Tôi biết hắn sẽ không bao giờ đứng dậy được nữa. Lúc này tôi không hề cảm thấy tội lỗi, bởi vì đây chính là quy tắc của tận thế. Nếu để họ vào trong tòa nhà nhỏ,
Tôi tuyệt đối tin rằng tôi và Tống Chiết sẽ có kết cục thảm hại hơn họ rất nhiều. Người còn lại đi tìm lối vào, đã vòng ra phía bên hông tòa nhà nhỏ. Chỗ đó không có cửa sổ, nhưng lại có một cánh cửa phụ. Tống Chiết chạy đến nói với tôi, nghe thấy tiếng lạch cạch bên ngoài. Hình như là đang cậy cửa. Tôi không lo lắng về chất lượng của cánh cửa chống trộm, tôi chỉ sợ hắn làm hỏng ổ khóa của tôi. Dù sao thì không biết bao lâu nữa, tôi và Tống Chiết có lẽ sẽ có lúc cần phải ra ngoài. Tôi nhìn qua camera thấy, người đó lại chính là đồng nghiệp cũ của tôi Tiểu Trư. Nhưng thật trùng hợp hay không may, Tiểu Trư lại chính là người ở kiếp trước đã đuổi tôi ra khỏi đây. Nếu vậy thì tôi sẽ không khách sáo nữa. Khi hắn đang cậy cửa, tôi đã mở cửa. Có lẽ so với bên ngoài, một luồng khí lạnh tràn ra. Tiểu Trư vội vàng chui vào trong cửa, giáng cho Tống Chiết một đòn vào đầu. Tiểu Trư không chết, chỉ trơ mắt nhìn. Chúng tôi lấy đi điện thoại của hắn, rồi bị chúng tôi đẩy ra ngoài. Tương tự, hắn sẽ cảm nhận được sự tuyệt vọng mà tôi đã trải qua ở kiếp trước, có lẽ còn nhanh hơn. Chúng tôi thấy hắn theo bản năng giãy giụa một chút khi chạm đất, rồi sau đó không còn động tĩnh gì nữa. Trong điện thoại của hắn, tôi phát hiện công ty đã lập một nhóm nhỏ. Bên trong chỉ có ông chủ và 5 người khác. Em rằng đây chính là những người sống sót cuối cùng của công ty. Tôi liếc nhìn những người trong nhóm, không một ai không phải là kẻ su nịnh nịnh hót trước đây. Không biết bây giờ còn lại mấy người, nhưng tôi có thể chỉ cho họ một hướng. Ước chừng thời gian đã gần đến, tôi dùng danh nghĩa của Tiểu Trư gửi một tin nhắn vào nhóm nhỏ, hỏi mọi người kết quả thế nào. Chờ mãi, nhưng chỉ có ông chủ trả lời nói rằng hắn đã chạy khắp cả tòa nhà văn phòng mà không tìm thấy ai. Thế là tôi nói với ông chủ, bảo hắn đến cửa chính phòng nhân viên ở tầng hầm. Tôi nói tôi tìm được một chỗ, lát nữa sẽ lén mở cửa cho hắn. Ông chủ đồng ý rất nhanh. Tống Chiết hỏi tôi có phải định lừa ông chủ vào, rồi tự tay giết hắn không? Cậu nói gì vậy? Làm như chúng ta làm ma phim vậy. Tôi chỉ muốn hắn ở đó, để buổi phát sóng trực tiếp của chúng ta có thể rõ ràng hơn một chút. Ông chủ thở hổn hển đến dưới cửa chính phòng nhân viên. Mọi biểu cảm của hắn đều rõ một dưới camera, vừa có chút mừng thầm lại vừa lo lắng, vừa có mong đợi lại vừa có phấn khích. Ông chủ không ngừng gõ cửa, nhưng mắt lại không ngừng liếc nhìn xung quanh, như thể sợ bị người khác nhìn thấy và chiếm mất kho báu của hắn. Tống Chiết có chút phấn khích, đồng thời lại sốt ruột. Hắn nhìn tôi một cách khó hiểu, hỏi tôi tiếp theo phải làm gì. Tôi cầm điện thoại của mình lên và gửi một tin nhắn vào nhóm của khu vực. Này Phương Vĩ Hoa, anh nói trong khu công nghiệp có nơi trú ẩn. Anh đã tìm thấy chưa? Lừa nhiều người như vậy ra ngoài, còn bản thân anh lại trốn dưới hầm là có ý gì? Đại đa số mọi người căn bản không thể biết ai là ai trong nhóm lớn, nhưng một khi đã gây ra sóng gió lớn, những lời ông chủ nói trong nhóm trước đây, mọi người đều thấy rõ. Không ít người đã đi theo ông ta ra ngoài, chẳng mấy ai trở về. Tống Chiết lập tức hiểu ý của tôi, kích động trong nhóm. Anh có phải muốn lừa tất cả chúng tôi ra ngoài không? Rồi độc chiếm số vật tư còn lại. Mọi người đừng bị hắn lừa. Tôi thấy hắn trốn ở sâu nhất trong hầm, ở ngay cửa phòng. Ông chủ vẫn đang gõ cửa, không chú ý đến tin nhắn trong nhóm, cũng không biết mạng nhỏ của mình đã bắt đầu đếm ngược. Đến khi hắn phát hiện có gì đó không ổn, xung quanh đã có không ít người vây lại. Cuối cùng hắn cũng thấy tin nhắn trong nhóm lớn, vội vàng biện minh. Hắn nói những tin này đều do nhân viên cũ của hắn gửi, có thù với hắn, nói rằng chúng tôi chính là những kẻ chiếm giữ nơi trú ẩn và có vật tư. Nhưng ai sẽ tin chứ? Mọi người chỉ thấy rằng hầu hết những người ra ngoài đều không trở về, còn bản thân hắn lại trốn ở nơi sâu nhất. Ngoài việc cướp bóc vật tư như người nguyên thủy, điều mà con người trong tận thế không thiếu nhất chính là bạo lực và sự phẫn nộ chất chứa trong lòng. Tôi thấy có một người ra tay, hắn còn chưa kịp né tránh, đã bị những người khác dùng nắm đấm đá và đồ vật liên tục tấn công. Rất nhanh sau đó hắn ngã xuống đất không còn động đậy. Sau sự việc này, nhóm lớn của khu công nghiệp đã yên tĩnh hơn nhiều. Ông chủ bằng sức lực của một mình đã hại chết không ít người, vì số vật tư còn lại cũng đủ để mọi người sống thêm vài ngày. Ngày thứ 10 của tận thế, trên điện thoại gần như không nhận được bất kỳ tin nhắn nào. Có lẽ là vì điện thoại của đại đa số mọi người đều đã hết pin. Chúng tôi nhìn qua camera dưới hầm thì thấy người lại ít đi rất nhiều. Ngày thứ 30 của tận thế so với nửa tháng trước, số người sống sót gần như không giảm đi mấy. Trong khoảng thời gian 1 tháng này, mọi người đã học được cách sinh tồn trong tận thế. Ngày thứ 55 của tận thế, tôi và Tống Chiết nhàm chán, quan sát hành động của những người dưới hầm, chia sẻ niềm vui khi họ tìm thấy vật tư và sự căng thẳng khi kể về nguy hiểm. Đột nhiên, điện thoại của chúng tôi đồng thời nhận được một tin nhắn, thông báo khẩn cấp. Sau gần 2 tháng nghiên cứu và nỗ lực, bộ đồ bảo hộ chịu nhiệt mới nhất và xe vận chuyển logistics đã được đưa vào sản xuất hàng loạt, dự kiến sẽ sớm được đưa vào sử dụng. Tình trạng hỗn loạn của tận thế nắng nóng sẽ sớm kết thúc. Xin các công dân hãy thông báo cho nhau, kiên trì đến chiến thắng cuối cùng. Chúng tôi nhìn chằm chằm vào tin nhắn ngay người ra gần nửa phút, rồi ôm nhau mừng đến rơi lệ. Tống Chiết hỏi tôi có nên nói cho những người bên ngoài biết không? Tôi nghĩ một lát rồi nói, không cần đâu, nhìn tình trạng của họ, cố gắng thêm vài ngày nữa chắc không có vấn đề gì. Ổn định là cách tốt nhất để chờ đợi bình minh. Tống Chiết gật đầu. Tối hôm đó chúng tôi xa xỉ dùng điện từ máy phát điện để nấu một bữa lẩu, ăn mừng chiến thắng sắp đến. Chúng tôi cùng nhau nâng ly. Hãy cùng cạn ly vì sự kiên trì và chiến thắng của chúng ta.